Vào thời đại sơ khai của vũ trụ, khi chưa có bất kỳ một sự sống nào, một quả trứng không biết đã tồn tại từ bao lâu, đã nở ra Arceus, đấng sáng thế, vua của các vị thần. Bằng sức mạnh của mình, Arceus đã dùng 1000 cánh tay để định hình vũ trụ. Khoan, các bạn nghĩ là mình sắp kể câu chuyện về đấng đúng không? Không đâu, nhá. Ok, chào mừng mọi người đã đến với kênh Rampapedia. Rất vui khi được gặp lại mọi người. Mình là Naito, thực tập sinh nghiên cứu về Pokémon, và đây là cộng sự của mình, Rotom. Như mọi người đã thấy ở tiêu đề, thì hôm nay mình xin nói về bộ ba sáng tạo hay Tam Thần Long, những vị thần quyền năng trong thế giới Pokémon. Hãy cùng xem chúng có những điều thú vị gì trong video lần này mọi người nha. Đây cũng là lời mời gọi dành cho hơn 96,2% những bạn chưa đăng ký kênh. Hãy nhanh tay nhấn nút đăng ký để không bỏ lỡ các chủ đề thú vị, không làm mất thêm thời gian nữa. Chúng ta hãy cùng vào video thôi nào. Theo truyền thuyết vùng Sinnoh, Dialga, Palkia và Giratina đã được Arceus tạo ra cùng lúc khi vũ trụ bắt đầu, tại núi Thiên Quan. Mỗi cá thể đại diện cho một khía cạnh trong vũ trụ. Dialga và Palkia được trao quyền năng kiểm soát một yếu tố của thực tại là thời gian và không gian, trong khi Giratina được trao quyền kiểm soát phản vật chất. Nói trắng ra thì chúng là ba anh chị em của nhau. Cứ tưởng con cùng một cha thì sẽ yêu thương nhau lắm. Nhưng sự thật thì quá phũ phàng. Khi ba đứa này sẵn sàng bem nhau mà không cần suy nghĩ nếu lãnh thổ của chúng bị xâm phạm. Có lần Dialga đã đánh bể cả ngọc của Palkia, ý mình là ngọc này, đừng có nghĩ bậy nha. Chưa hết, cả hai còn lôi nhau ra thế giới con người, đánh một trận kinh thiên động địa. Nhiêu đó thôi chưa đủ, Giratina có lần còn kéo đầu Dialga vào thẳng thế giới của mình và Dialga không trượt phát nào. Nếu không có Seimin thì chắc Dialga đã đi ăn gà rồi. Điều đó minh chứng cho chúng ta thấy rằng Arceus là một ông bố tồi. Giờ chúng ta cùng đi sâu vào từng vị thần để xem chúng có gì thú vị nào. Dialga, Pokémon thời gian hay vị thần thời gian? Người ta nói rằng thời gian bắt đầu trôi khi Dialga được sinh ra và sẽ tiếp tục mãi khi nào trái tim nó còn đập. Dialga kiểm soát dòng chảy thời gian từ quá khứ đến tương lai. Nó có thể bóp méo, dừng, tăng tốc hoặc đảo ngược thời gian theo ý thích. Không những vậy, Dialga có thể làm thoái hóa bất kỳ ai hay bất cứ thứ gì, kể cả Pokémon và con người, dù họ có muốn hay không. Dialga mang hệ thép phản ánh cho sự nghiêm khắc, chính xác và không khoan nhượng của thời gian. Palkia, Pokémon không gian hay vị thần không gian? Người ta nói rằng khi Palkia được sinh ra, các bức tường của thế giới biến mất, không gian trở nên ổn định hơn nhờ vào mỗi hơi thở của nó. Palkia không chỉ tự do đóng mở các cổng không gian, mà còn bóp méo luôn cả không gian hay du hành đến những chiều không gian song song. Palkia mang hệ nước như một cách đại diện cho sự uyển chuyển, biến hóa và bao trùm của không gian. Giratina, Pokémon nổi loạn hay vị thần cai quản thế giới hỗn mang? Sau khi vũ trụ được tạo ra, vì bản tính bạo lực của mình, Giratina bị Arceus đẩy đến thế giới hỗn mang, một thế giới đảo ngược của thế giới Pokémon, nơi thời không và trọng lực vận hành theo những quy luật bất thường. Nó được cho là có sức mạnh ngang hàng với Dialga và Palkia, nhưng có khi còn mạnh hơn, đến mức có thể khiến cả Dialga và Palkia trở nên hoảng loạn. Dù bị Arceus đẩy đi, Giratina không bị tiêu diệt mà tiếp tục tồn tại như một bóng ma ở bên kia thế giới, khiến hệ ma trở thành hệ đại diện hoàn hảo với nó. Ngoài ra, hệ ma của Giratina cùng với Palkia mang hệ nước, Dialga mang hệ thép, cả ba đại diện cho ba trạng thái cơ bản của vật chất là khí, lỏng và rắn. Như ghi chép thì Arceus vốn dĩ tạo ra bộ ba này trong hình thái nguyên bản, khác hoàn toàn với hình dạng được tôn thờ hiện nay ở Sinnoh. Chúng ta có một con khủng long cổ dài mắc xương, một nhân mã mất tay và một con rết chỉ có 6 chân. Và những hình dạng này chỉ được chúng sử dụng ở lãnh thổ của mình, hoặc khi hấp thụ năng lượng từ các vật phẩm như đại ngọc kim cương, đại ngọc chân châu hay đại ngọc bạch kim. Palkia cùng với Dialga có thể được lấy cảm hứng từ truyền thuyết thần đạo về Izanami và Izanagi. Hai vị thần được cho là đã tạo ra một hòn đảo bằng cách dùng một cây giáo để khuấy đại dương, rồi dựng nên các cột trụ chống trời, tạo nên các hòn đảo là nước Nhật như ngày nay. Còn Giratina làm ta liên tưởng tới hình tượng thiên thần sa ngã, những thực thể thiên giới đã nổi loạn chống lại Chúa và bị đày xuống địa ngục. Với 6 chân, 6 gai và 6 cánh, cấu trúc cơ thể của Giratina gợi nhớ đến con số 666, biểu tượng cho sự phản nghịch trong văn hóa phương Tây.
Điều này hoàn toàn tương đồng với việc Giratina bị Arceus trục xuất sang một chiều không gian khác vì bản chất hiếu chiến của mình. Có một giả thuyết cho rằng việc Dialga nghẹn họng hay Palkia cụt tay trong hình dạng nguyên bản và lý do Giratina bị lưu đày đều là sản phẩm của Arceus nhằm mục đích kiềm hãm tiềm năng phản loạn của chúng. Đến nỗi đấng còn phải tạo thêm tam vệ thần hồ Uzi, Mesprit và Azeo nhằm mục đích để chế ngự Dialga và Palkia khi cần thiết, cũng như để thay thế cho Giratina sau khi bị đày. Đói thì ăn cơm, khát thì uống nước. Đã là dân chơi Pokémon mà không sắm những sản phẩm liên quan đến Pokémon thì thật là đáng tiếc. Thế nhưng lấy đâu ra chỗ để mua? Còn chần chờ gì nữa mà không ghé ngay trang TikTok của kênh Grampapedia. Tại đây kênh có rất nhiều mặt hàng như thẻ bài, mô hình, phụ kiện cho Nintendo Switch từ những shop uy tín nhất Việt Nam với giá cả phải chăng đủ đáp ứng mọi nhu cầu của bạn. Mua đồ trên trang TikTok Grampapedia chỉ có hàng xịn nhất thôi. Còn lỡ mua trúng hàng không đúng ý thì mua lại. Link TikTok mình để dưới phần mô tả. Cả nhà cần kiếm gì thì cứ nhấn vào thôi nha. Với vai trò là Tam Thần Long, Dialga, Palkia và Giratina đều sở hữu chung đặc tính gây áp lực, như thể hiện cho uy lực tuyệt đối, áp chế mọi loài sinh vật. Ngoài ra còn có thêm đặc tính thần giao cách cảm dùng để truyền đạt ý chí cho loài người. Riêng Giratina nguyên bản, vì vốn sống trong thế giới hỗn mang, nên còn sở hữu thêm đặc tính lơ lửng, giúp thích nghi với trọng lực bất ổn tại đây. Tiếng gầm thời gian là chiêu thức độc quyền của Dialga. Nó tấn công mục tiêu bằng một nguồn sức mạnh, có thể làm biến dạng cả thời gian. Còn xé toạc không gian của Palkia sẽ xé toạc mục tiêu cùng với không gian xung quanh nó. Và Giratina bao phủ bản thân trong bóng tối khi thi triển bóng ma phục kích. Nhưng nếu ta để ý thì sẽ thấy Dialga thi triển tiếng gầm thời gian cứ như nước đang tuôn trào, xé toạc không gian của Palkia thì sắc bén như gươm. Còn bóng ma phục kích của Giratina lại xuyên cả thời gian và không gian, biến mất khỏi hiện tại, ẩn mình vào cõi hỗn mang. Ba khái niệm thời gian, không gian và hỗn mang này tưởng như mâu thuẫn, nhưng lại chính là ba trụ cột tương hỗ nhau để duy trì sự cân bằng của thế giới. Người Celestica từng sinh sống ở vùng Hisui từ rất lâu, trước cả khi hai tộc Kim Cương và Ngọc Trai đến đây. Họ bắt đầu thờ phụng cả Tam Thần Long cùng với Arceus hay đấng toàn năng Sinnoh. Họ còn cho xây dựng nên những công trình sau này được gọi là tàn tích đền Celestica, đường núi Celestica và thần điện Sinnoh, gồm cả tượng của Dialga, Palkia và Giratina tại tàn tích đền Celestica, cùng các tượng tổ tiên của những Pokémon lãnh chúa và Pokémon thú cưỡi tại thần điện Sinnoh. Vào một thời điểm nào đó, người Celestica phát hiện ra việc Giratina bị đấng toàn năng Sinnoh lưu đày, nên họ đã phá hủy tượng của Giratina để khiến nó bị lãng quên trong dòng lịch sử. Sau đó, khi Dialga và Palkia lần lượt xuất hiện trước trưởng tộc của hai tộc Kim Cương và Ngọc Trai, hai bộ tộc này bắt đầu sùng bái mỗi vị thần như đấng toàn năng Sinnoh thật sự, dẫn đến tranh cãi, xung đột và chia rẽ tôn giáo sâu sắc cho đến khi cả hai bên kiệt quệ và buộc phải đình chiến. Nhiều năm sau đó, Giratina đã tìm được cơ hội trả thù Arceus bằng cách hợp tác với một con người tên là Volo, được cho là tộc nhân còn sót lại của người Celestica. Nó đã mở ra một khe nứt thời không khổng lồ trên đỉnh núi Thiên Quan. Khe nứt này khiến Dialga và Palkia trở nên cuồng loạn, gây ra hàng loạt biến động khắp vùng Hisui. Các Pokémon lãnh chúa rơi vào trạng thái cuồng nộ. Bắt đầu xuất hiện Pokémon đầu mục với kích thước khổng lồ và hàng loạt biến dạng không gian và thời gian, kéo theo con người hay Pokémon từ quá khứ và tương lai đến Hisui. Tất cả những việc này đều nhằm mục đích buộc Arceus phải lộ diện, nhưng cuối cùng đã thất bại nặng nề. Bạn có từng nghĩ tại sao một Pokémon hệ thép như Dialga lại đeo vật phẩm là Đại Ngọc Kim Cương, Palkia là Đại Ngọc Chân Châu, còn Giratina thì đeo Đại Ngọc Bạch Kim không? Có ẩn ý hết đó nha cả nhà. Thời gian được ví như thép bởi sự cứng nhắc và lạnh lẽo, nhưng chỉ có Kim Cương mới đủ sức tượng trưng cho tính bất biến, vĩnh cửu của thời gian. Khái niệm mà Dialga quản lý. Đây còn là một cách chơi chữ, khi thép là một loại vật chất thuộc hành kim trong ngũ hành, mà kim loại và kim cương đều dùng chung chữ kim. Chân châu, sinh ra từ lòng đại dương, bắt đầu chỉ là một hạt cát nhỏ cuốn vào cơ thể của loài trai. Qua thời gian, lớp lớp xà cừ bao bọc, chuyển hóa hạt cát ngày nào thành viên ngọc óng ánh. Chính quá trình biến đổi linh hoạt, uyển chuyển ấy đã phản ánh cho bản chất biến đổi không ngừng của không gian mà Palkia cai quản. Bạch kim, với sắc xám ánh bạc lạnh lùng, dù giá trị kém hơn, nhưng bạch kim vốn hiếm có và bền bỉ hơn cả vàng, đủ sức nặng để đứng chung với kim cương và chân châu.
Vì không mang ý nghĩa hào quang rực rỡ hay quyền lực như vàng, nên bạch kim phù hợp để đại diện cho Giratina, vị thần bị lưu đày, cô độc, gắn liền với thế giới hỗn mang u ám. Và đó là thông tin về bộ ba sáng tạo trong thế giới Pokémon mà mình tìm hiểu được. Nhìn chung bộ ba này là những khái niệm vô hình, nhưng đã được thực thể hóa thành những sinh vật quyền năng. Bạn có biết thêm gì về bộ ba này thì xin hãy comment ở phần bình luận bên dưới nha. Cũng như đừng ngại ngùng chia sẻ những hiểu biết hay chiến thuật mà bạn dùng với những vị thần này. Cảm ơn mọi người đã xem hết video. Và giờ thì hẹn gặp lại lần sau.